Okay, see, black throat. This is black throat. It's a young male. I got this year. I got this year. He is almost 9 months, 8 months, 8.5. And Oriental Vampire, one black and one regular. The male is regular, female is black. I got from my friend. And young spotted right here. They breed outside, but the spotted they breed outside, but right now the winter is changed too cold. I will take it home and to take care. If I let mother take care, the parent take care, die. They are young. Ngô có tờ nè, ngô có tờ nè. Ở đó nó chạy ra bên nhỏ sơ. Thì lúc nóอยู่bóng chạy của trò nó chụp vào trắng nè. Chỉ bỏ cho plau luôn ngô. Chỉ tôi bao xì là bao cho plau nó ta, lòng plau ta và plau lòng tôi mà thế luôn ngô. Thì bên nhỏ sơ chạy nó giờ chạy nồi, hầu hết chua nồi rồi. Cho một tù hậu trẻ theo lý chia nữa. Họ tụi nó yo xịt dày tụi po yo tụi đu mà tụi lâu yo tụi ấp ra đất tụi nó phong mình nhỏ thế sao tàu này của tụi phong như nhá là lòng mình nhỏ nhỏ có bị lâu màu tà ở tụi nó mua sáu liền tụi sa phư tụi nó yo mua gì luôn liền mình nhỏ lâu cho nó của tụi tàu ít tụi nó thế rồi cho họ tụi bé tụi chỉ còn lọ bút thế họ ngon lủng đến đâu hết gì từ ít tụi tua là cho ít tụi mà những tua nhớ đầu chung ở tụi chị cho lọ trẻ mà tua cũng nên đầu tụi mình nhiều sao hơi tua đó tại vì cho chúng nó cũng chỉ cho một chai nữa thì tụi tua thôi. Ok, lại dạng mê nó cho nên sự được size nữa. Alright, thank you.